Nếu bạn nhìn vào các tài liệu về phát hiện đối tượng, có một tập hợp các ý tưởng được gọi là đề xuất khu vực. Nó cũng có ảnh hưởng rất lớn trong thị giác máy tính. Tôi muốn làm video này thành tùy chọn vì tôi có xu hướng sử dụng thuật toán tập hợp đề xuất khu vực ít thường xuyên hơn một chút. Nhưng tuy nhiên, nó là một phần công việc có ảnh hưởng và là một ý tưởng mà bạn có thể bắt gặp trong công việc của riêng mình. Hãy xem xét. Vì vậy, nếu bạn nhớ lại ý tưởng cửa sổ trượt, bạn sẽ lấy một bộ phân loại huấn luyện và chạy nó qua tất cả các cửa sổ khác nhau này và chạy một bộ phát hiện để xem có xe hơi, người đi bộ hoặc có thể là xe máy hay không. Bây giờ, bạn có thể chạy thuật toán một cách tích chập, nhưng một nhược điểm của thuật toán là nó chỉ phân loại rất nhiều khu vực rõ ràng không có đối tượng, phải không? Vì vậy, hình chữ nhật ở phía dưới này khá trống. Rõ ràng không có gì thú vị ở đó để phân loại. Và có lẽ nó cũng đang chạy trên hình chữ nhật này, mà bạn biết đấy, có vẻ như không có gì thú vị ở đó. Vì vậy, những gì Ross Jerswick, Jeff Donahoe, Trevor Darrow và Jitendra Malik đã đề xuất trong một bài báo được trích dẫn ở cuối slide này là một thuật toán được gọi là LCNN, viết tắt của các khu vực có mạng tích chập hoặc các khu vực có CNN. Và những gì nó làm là cố gắng chọn một vài khu vực có ý nghĩa để chạy bộ phân loại COMNET của bạn. Vì vậy, thay vì chạy cửa sổ trượt của bạn trên mọi cửa sổ, thay vào đó bạn chọn một vài cửa sổ và chạy bộ phân loại đáng tin cậy của bạn chỉ trên một vài cửa sổ. Cách mà họ thực hiện các đề xuất khu vực là chạy một thuật toán gọi là thuật toán phân đoạn. Kết quả là đầu ra này ở bên phải để tìm ra những gì có thể là đối tượng. Ví dụ, thuật toán phân đoạn tìm thấy một đốm màu ở đây. Và vì vậy, bạn có thể chọn hộp giới hạn đó và nói, hãy chạy một bộ phân loại trên đốm màu đó. Có vẻ như đó là vật thể màu xanh lá cây nhỏ này, tìm thấy một đốm màu ở đó. Vì vậy, bạn cũng có thể chạy một bộ phân loại trên hình chữ nhật đó để xem có bất kỳ điều gì không thú vị ở đó. Và trong trường hợp này, đốm màu xanh lam này, nếu nó chạy bộ phân loại trên đó, hy vọng bạn sẽ tìm thấy một người đi bộ. Và nếu bạn chạy nó trên đốm màu lục lam nhạt này, có thể bạn sẽ tìm thấy một chiếc xe hơi, có thể không, tôi không chắc. Vì vậy, chi tiết của điều này, đây được gọi là thuật toán phân đoạn. Và những gì bạn làm là bạn tìm thấy khoảng 2.000 đốm màu và đặt các hộp giới hạn xung quanh khoảng 2.000 đốm màu và chỉ chạy bộ phân loại của bạn trên 2.000 đốm màu đó. Cái mà. Và đây có thể là một số lượng vị trí nhỏ hơn nhiều để chạy bộ phân loại COMNET của bạn so với việc bạn phải chạy nó ở mọi vị trí trên toàn bộ hình ảnh. Và điều này đặc biệt đúng nếu bạn đang chạy COMNET của mình không chỉ trên các khu vực hình vuông mà còn chạy chúng trên các khu vực cao, đây để cố gắng tìm người đi bộ, mà còn chạy chúng trên các khu vực rộng, béo của bạn để cố gắng tìm xe hơi, và chạy chúng ở nhiều tỷ lệ khác nhau. Vì vậy, đó là ý tưởng LCNN hoặc khu vực có đặc trưng CNN. Bây giờ, hóa ra thuật toán LCNN vẫn còn khá chậm. Vì vậy, đã có một loạt công việc để khám phá cách tăng tốc thuật toán này. Vì vậy, thuật toán LCNN cơ bản với các khu vực được đề xuất sử dụng một số thuật toán và sau đó phân loại các khu vực được đề xuất từng cái một. Đối với mỗi khu vực, nó sẽ xuất ra nhãn. Vậy có xe hơi, có người đi bộ, có xe máy ở đó không? Và nó cũng xuất ra một hộp giới hạn. Vì vậy bạn có thể có được một hộp giới hạn chính xác nếu thực sự có một đối tượng trong khu vực đó. Vì vậy, để rõ ràng, thuật toán LCNN không chỉ tin tưởng vào hộp giới hạn mà nó đã được cung cấp. Nó còn xuất ra một hộp giới hạn BX, BY, BH, BW để có được một hộp giới hạn chính xác hơn bất cứ thứ gì bao quanh khối mà thuật toán phân đoạn hình ảnh đã cung cấp cho nó. Vì vậy, bạn có thể có được các hộp giới hạn khá chính xác. Bây giờ, một nhược điểm của thuật toán LCNN là nó thực sự khá chậm. Vì vậy, trong những năm qua đã có một vài cải tiến đối với thuật toán LCNN. Ross Jerswick đã đề xuất thuật toán Fast LCNN, và về cơ bản nó là thuật toán LCNN nhưng với việc triển khai tích chập của các cửa sổ. Vì vậy, việc triển khai ban đầu sẽ thực sự phân loại các khu vực từng cái một. Vì vậy, Fast LCNN đã sử dụng một triển khai tích chập của các cửa sổ trượt, và điều này gần giống với ý tưởng bạn đã thấy trong video thứ 4 của tuần này. Và điều đó tăng tốc LCNN khá nhiều. Hóa ra một trong những vấn đề của thuật toán Fast LCNN là bước phân cụm để đề xuất các khu vực vẫn còn khá chậm. Và vì vậy, một nhóm khác, Shackingen, Kai Ming, Rasko Schick và Jayan Sun đã đề xuất thuật toán Faster LCNN.
Sử dụng mạng neuron tích chập thay vì một trong những thuật toán phân đoạn truyền thống hơn để đề xuất các đốm màu hoặc đề xuất các khu vực. Và điều đó đã chạy nhanh hơn khá nhiều so với thuật toán Fast LCNN. Mặc dù tôi nghĩ thuật toán Faster LCNN, hầu hết các triển khai thường vẫn chậm hơn một chút so với thuật toán YOLO. Vì vậy, ý tưởng về các đề xuất khu vực đã có ảnh hưởng khá lớn trong thị giác máy tính, và tôi muốn bạn biết về những ý tưởng này vì bạn thấy những người khác vẫn sử dụng những ý tưởng này. Đối với bản thân tôi, và đây là ý kiến cá nhân của tôi, không phải ý kiến của cộng đồng nghiên cứu thị giác máy tính nói chung. Tôi nghĩ rằng các đề xuất khu vực là một ý tưởng thú vị, nhưng việc không có hai bước, các khu vực được đề xuất đầu tiên, và sau đó phân loại nó, có thể làm mọi thứ cùng một lúc, tương tự như YOLO mà bạn chỉ nhìn một lần vào thuật toán. Điều đó đối với tôi có vẻ như là một hướng đi hứa hẹn hơn trong dài hạn, nhưng đó là ý kiến cá nhân của tôi, và không nhất thiết là ý kiến của toàn bộ cộng đồng nghiên cứu thị giác máy tính. Vì vậy, hãy thoải mái đón nhận điều đó. Nhưng tôi nghĩ rằng ý tưởng LCNN, bạn có thể bắt gặp những người khác sử dụng nó. Vì vậy, nó cũng rất đáng để biết, để bạn có thể hiểu rõ hơn các thuật toán khác.